Xin chào các bạn quay trở lại với kênh VN Vlogger nhé. Hôm bữa thì mình có làm một video giới thiệu cho các bạn về xe máy ở Indonesia nó có khác gì so với Việt Nam. Thì hôm nay mình cũng tiếp tục làm video này để giới thiệu cho các bạn về xe ô tô ở Indonesia thì nó có khác biệt gì so với ở Việt Nam mình. Thì các bạn cũng biết là ở bên Indonesia thì họ sẽ đi ở bên trái đường thì xe vô lăng nó sẽ nằm ở bên tay phải. Thì nguyên tắc thì khi nào vô lăng nó cũng sẽ nằm trái ngược lại với lại hướng đi của mình. Bởi vì khi mà mình đi bên trái thì trên đường mà không có phân làn hai làn thì mình muốn vượt thì chắc chắn mình sẽ vượt ở bên phải, và muốn vượt bên phải thì phải quan sát ở phía trước xe đi ngược chiều. Thì như này thì nó nằm bên này thì mình mới quan sát được, và ngược lại ở Việt Nam mình thì đi bên phải thì muốn vượt thì phải quan sát ở bên trái để vượt bên trái đó. Thì khi nào nguyên tắc thì tay lái nó sẽ cũng nằm trái ngược với lại hướng đi của mình. Trên toàn thế giới có 204 quốc gia và vùng lãnh thổ, thì có tổng cộng 76 quốc gia là lái ở bên trái và tay lái bên phải, đi bên trái và tay lái bên phải đó. Thì chiếm khoảng 34% các quốc gia là đi bên trái, còn lại là 66% quốc gia đi bên phải. Riêng ở châu Á mình thì có 15 quốc gia là lái xe bên trái và tay lái bên phải. Ở Đông Nam Á thì có tới 6 quốc gia đi ở bên trái đường. Thì xu hướng là những quốc gia mà nằm gần nào có chung đường biên giới với nhau thì họ sẽ có đi cùng một hướng để thuận tiện trong việc giao lưu văn hóa và trao đổi buôn bán. Thì ở Đông Nam Á mình sẽ có 6 quốc gia bao gồm Singapore, Malaysia, Indonesia, Thái Lan, Brunei và Đông Timor đó. Thì đối với Singapore, họ đi bên trái đường thì họ có thể đi qua được Malaysia, qua được Thái Lan đó. Thì họ sẽ nếu mà có xe ô tô họ có thể lái tới Thái Lan lần, nhưng mà tới Campuchia, Lào, Việt Nam thì lại đi bên phải. Cho nên là mình nếu mà lái xe ô tô như này là không đi xuyên Đông Nam Á được. Riêng Indo thì là ở vùng đảo họ không có đường biên giới trên bộ với các quốc gia khác, chỉ có chung đường biên giới với lại Malaysia đó, thì ở một đảo Java đó. Còn lại là với lại những quốc gia mà đi ở bên trái đường thì hầu hết ở Đông Nam Á mình là trước kia là thuộc địa cũ của nước Anh. Những quốc gia mà thuộc địa cũ của nước Anh thì đi bên trái đường và tay lái bên phải. Việt Nam mình ngày xưa thì là thuộc địa của Pháp đó. Ở cũng thú vị là ví dụ như Hồng Kông là trước kia cũng là thuộc địa của Anh, thành ra đi ở bên trái đường. Nhưng mà Trung Quốc đại lục thì lại đi ở bên phải đường đó. Nó có sự khác biệt giữa đi bên trái và bên phải là như vậy. Rồi nguồn gốc của đi bên trái bên phải đó, thì hầu hết các nước thuộc địa cũ của Anh đều là đi ở bên trái đường. Thì về lịch sử đi bên trái đường thì ngày xưa là do người ta thời tiền sử người ta sử dụng ngựa là phương tiện đi lại vận chuyển và đánh nhau thì họ sẽ phải đi bên trái để tay phải cầm gươm, cầm cương rồi đánh nhau ở bên phải đó. Đến khi lái xe cũng vậy, nhưng mà sau này phát triển thì người ta sẽ chuyển sang đi ở bên phải sẽ nhiều hơn bên trái đó. Thì theo mình nghĩ nha, đi bên trái bên phải cũng không quan trọng lắm. Nếu mà mình chậm hay không bằng tay quen thì mình học bằng thì học ở đi bên phải. Ở Việt Nam mình thì đi bên phải, nhưng mà qua tới Indonesia đây thì mình lại đi ở bên trái. Thì muốn lái xe được ở các quốc gia khác đi trái đường thì trước hết các bạn là phải có bằng lái xe quốc tế. Cái bằng này thì mình đổi ở Việt Nam mình. Muốn có bằng lái xe quốc tế thì các bạn sẽ học ở bằng lái ở trong nước trước. Sau đó thì có bằng rồi các bạn sẽ cập nhật lên trang web của Bộ Giao thông đó. Thì trên mạng mình tí nữa mình sẽ để link ở bên dưới cái trang web này để các bạn đổi lấy bằng lái xe quốc tế này.
Thì dễ lắm. Đổi bằng lái bây giờ chỉ cần mình tải bằng lái xe Việt Nam của mình với lại các giấy tờ thì lên trên online, sau đó mình thanh toán qua thẻ. Khoảng chừng 1 tuần thì họ sẽ làm và gửi lại cho mình. Và cái này qua tải tới tận địa chỉ của mình luôn, mất khoảng 200.000 Việt Nam đồng. Mình làm cách đây 3 năm thì bằng này khoảng 200.000 Việt Nam đồng. Thì giấy phép lái xe quốc tế này sẽ có hiệu lực ở 80 mấy quốc gia có tham gia công ước về giao thông đường bộ thì sẽ có hiệu lực. Tuy nhiên tùy vào từng quốc gia thì giấy phép này sẽ phải quy đổi về giấy phép của những quốc gia đó hay không, có phải thi để test lại kỹ năng rồi hay không thì tùy từng quốc gia. Nhưng mà đối với Indonesia mình đang ở thì mình chỉ cần giấy phép lái xe này là có thể lái xe được, chứ không cần phải quy đổi ra bằng lái hoặc là phải thi. Đó, thì các bạn cũng phải tìm hiểu kỹ xem thử những quốc gia nào họ chấp nhận và những quốc gia nào tuy là cùng nằm trong công ước về giao thông đường bộ nhưng mà sẽ có những quốc gia họ bắt buộc mình phải thi và phải lấy bằng của quốc gia đó, phải trải qua một kỳ test thử. Đó. Đặc biệt những quốc gia mà lái xe ở bên trái này thì khi mình có bằng rồi nhưng mà mình lái xe nó cũng có nhiều khác biệt, thì chúng ta cũng phải hết sức cẩn thận tìm hiểu về luật và tìm hiểu về việc họ có chấp nhận bằng lái xe quốc tế hay không. Rất may là Indonesia thì khá dễ, mình chỉ cần mà cũng có hỏi bên công an giao thông rồi này nọ rồi thì họ cho phép mình lái thì mình mới lái. Còn theo nhận xét của mình thì lái xe ở bên trái nó cũng có khá nhiều là ưu điểm. Đó, thì lúc mới qua thì một thời gian đầu hơi bỡ ngỡ, nhưng khi quen rồi thì mình lại cảm thấy lái xe ở bên trái nó sẽ thuận tiện, rất là thuận tiện, có thể thuận tiện hơn cả lái xe bên phải. Bởi vì tay lái nó nằm ở bên phía tay phải mà cái tay phải của mình là tay thuần. Đó, thì trong quá trình lái xe thì chắc chắn là mình sẽ dùng tay phải nhiều. Đó, thì mình khi mà vô lăng mình dùng một tay quen rồi. Đó, mình sẽ vô lăng mình sẽ dùng một tay như này, rất là tiện ha. Thì mình khi lái chủ yếu mình sẽ dùng một tay, bởi vì mình cũng có thói quen là lái xe nâng mà xe nâng này nó có cái tay cầm như này, chỉ cần quay như này. Xe ô tô không có nhưng mà mình cũng quen rồi, cũng lái như này thôi, rất là thuận tay. Tay trái thì bởi vì ở Indonesia thì bây giờ hầu như hơn 90% là xe lái tự động rồi, cho nên tay trái thì rất là rảnh, hầu như không phải làm gì, chỉ cần gạt thẳng tay, gạt thẳng tay rồi vào số tự động là chạy thôi, chủ yếu là hoạt động tay phải. Đó, thì theo nghiên cứu khoa học thì tay phải, chân phải rồi não phải là những bộ phận nhạy cảm nhất và hầu như là thuần nhất của con người, cho nên khi mà ngồi lái xe ở phía bên phải như này thì mình có cảm giác như là nó sẽ tiện hơn. Tất nhiên là cái gì cũng trong hay không bằng tay quen, thì mình quen thì cái nào nó cũng dễ thôi chứ cũng không khó gì. Ở bên Indonesia bây giờ dịch bệnh nó cũng đang là phức tạp, nên đã bắt buộc khi ra ngoài tất cả mọi người phải mang khẩu trang. Kể cả ngồi trong xe ô tô cũng phải mang khẩu trang, không riêng đi xe máy mà ô tô cũng phải mang khẩu trang. Nếu mà không mang ra đường mà dừng ngay chỗ đèn xanh đèn đỏ, nếu có công an thì họ sẽ thổi coi. Mình lái xe chủ yếu là dùng một tay vậy thôi. Rồi xi nhan cũng ở bên tay phải luôn, nó cũng dễ coi, cũng đây luôn. Nói chung mình quen đi bên trái, lái xe lái bên phải rồi, cho nên là bây giờ mà nếu mà về Việt Nam chạy xe thì lại cũng bỡ ngỡ. Ở đâu thì quen ở đó thôi.
Bây giờ hôm nay là chủ nhật đó các bạn, thì xe người ta cũng đi chơi đi chờ một phần rồi, chứ bình thường ra cái đường này là xe có kín mít cả hai bên luôn. Đấy, thì hầu như nhà nào cũng sẽ có ít nhất một chiếc xe để mà đi lại. Thì xe cổ cũng trở thành một phương tiện giao thông thôi, chứ không phải là một tài sản gì nó quá đắt đỏ. Ở Việt Nam mình thì xe ô tô sẽ là một tài sản quý giá, còn ở bên đây thì nhà nào cũng có ít nhất một chiếc. Dù nhà cửa nó cũng hơi nhỏ thôi, nhưng mà xe cổ thì đấy, các bạn thấy nhà nào cũng có. Bình thường thì nhà nào mà một chiếc thì họ sẽ đầu ở bên trong như này, còn hai chiếc thì một chiếc đầu trong, một chiếc đầu ở ngoài. Đấy, xe cổ nhiều, xe 7 chỗ, chủ yếu là xe 7 chỗ. Chỉ có nhà nào mà ít tiền lắm thì họ mới mua xe 4 chỗ 5 chỗ thôi. Nhà Văn Gia mình đang đi đây thì xe cơ bản khoảng 200 triệu rupiah, tức là 340 triệu Việt Nam mình thôi. Ở Việt Nam mình gần 700 triệu. Đó, xe cổ nhiều, có cả xe máy nữa nha. Nhà nào cũng có ô tô với lại cũng sắm một chiếc xe máy để đi lại có tiền, nhiều khi tắc đường ấy. Giá xăng ở bên đây thì rẻ rồi, giá xăng bên đây cố định lắm, khi nào cũng ở mức 9.000 rupiah, khoảng chừng 14.000 Việt Nam đồng. Khi nào vậy à? Kỳ vừa rồi giá xăng thì dễ giảm, nhưng mà giá xăng đây không giảm. Nhưng mà khi nào giá xăng tăng thì dễ tăng, thì bên đây hầu như cũng ổn định vậy á. Để chính phủ bảo kê hay sao á, giá xăng rất ổn định. Còn giá bãi đỗ xe thì cứ 2.000 rupiah, tức là khoảng 3.500 Việt Nam đồng. Chỗ nào cũng vậy. Sở hữu xe ô tô thì khá là dễ.